Và xin chào mọi người đã đến với tập tiếp theo của The Witcher 3 quay Hành nha. Và lại là mình Hino đây. Thì tập này chúng ta sẽ đi tìm tung tích về Ciri nhé anh em. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến quán trọ ngã ba đường và tìm cái thằng Henrik cái gì đấy. Thì cái thằng Henrik này đó, nó là mật vụ của hoàng gia, cũng đang điều tra tìm hiểu thông tin về Ciri nữa. Có lẽ là mình sẽ đi đến quán trọ đó và tìm cái thằng Henrik đó để biết thông tin về Ciri. Tại vì nó cũng đang điều tra tung tích về Ciri nữa cơ mà. Ôi sao cái khu vực cái đầm lầy này sao mà giết chóc không này. Chạy nha nào. Hay có cách xa mình 500 m thôi, nhưng mà đi một hồi cũng đến, cũng không xa lắm ha. Ủa đâu rồi? À đằng kia đây rồi, đến Fairland rồi đây. Chắc là ở trong quán rượu. Ê, đâu mẹ ơi? Pour me another, love. You've had enough. No wench will ration my vodka. Pour, damn it. Thằng này nó muốn uống thêm mà. What do you want? Nhưng mà không có rượu thì nó sẽ đấm bà này hả? Ngươi là Henrik nè. You Hendrik. Chắc là nó rồi. Don't natter with that un. It'll bring trouble. Chắc là thằng này quá. Who rules this land now? Baron does. Nam tước. By whose decree? Theo sắc lệnh của ai? Or Nilfgaardian? By his own. Chính là lúc ta chiến tranh nổ ra, người có lính thì chiếm được đất. Why are you so curious? Eh? Tò mò quá hả? Vậy thôi. Vậy thôi tôi đi đây. Khi nào sai thì tôi đi về. Mấy thằng này nhậu kinh nha. Ủa đâu nhỉ? Chắc còn một thằng chủ quán nữa. Còn này chủ quán đây. Hỏi nốt nó luôn. Tôi đang tìm một người đàn ông. Người đàn ông tên là Henry. Về chuyện gì? Cho coi thứ đó mạnh chút à. Sao không hỏi thông tin luôn nhờ? Nghi lắm nha. Hai người đó thấy nghi lắm nha. Đang đợi khách hả? Got company. Who is it? Who is it? Chủ quán. Một ly vodka. Chắc này là Henrik rồi đây. Henrik là thằng nào đây? Má không lẽ là đánh nhau nữa? You fucking deaf. Nói xem mày lại. Con là một Witcher đi. Heard you wondering about my swords. Well, one's for monsters, the other for humans. Only got one prick though, in case you're wondering about. Cứ từ tốn đi đã. Thậm chí đừng có nhìn hắn, loại như hắn thì kinh khủng hơn đám hổ nhiều. Killed a half dozen. Blood everywhere. Freak didn't even show a drop of sweat. Got the stench of corpses on him. If you want a rest, come with me. Or the bench you can use. Vậy là nghỉ ngơi ở quán trọ luôn à. Tiếp tục nói chuyện với chủ quán. Tiếp tục nói chuyện với chủ quán về cả gián điệp. Ủa sao
Vừa nãy mình đọc trên cái thông tin nhiệm vụ là kìa. Ok. Mẹ chưa kịp. Thanks for not starting a row with those Mình nhớ cái thằng I Henrik don't này là generally poke my nó nose into là people's business. looking to mật stay vụ the của night. No. I'm looking for Hendrik. Man lives in Heatherton. Don't know where that is. mình nhớ là cái thằng Henrik nó là mật vụ mà. À đúng rồi, Looked mật that vụ way thì this morning, cũng sort gọi of là gián điệp anh strangely em ạ. glow. Imperials on the raid, perhaps, but who knows? À, anh biết được những gì về Henrik? Anything else you can tell me about Hendrik? Odd fellow. Arrived from who knows where and for no apparent reason. Shacked up with a Cặp widow kè với một quả whose phụ husband có was chồng bị đâm stabbed chết for a scrap of vì bread. một mẩu Baron's bánh mì. men don't like strangers. Aye, he stays out of their way. Always seems to know when they're coming. Always manages to disappear. Thanks, Innkeep. Rồi, cảm ơn chú quán nha. Đi đâu đây? Tìm cả gián điệp Henrik trong làng Deepcool. Trái. Đứng kế đống lửa là trái à. Ồ, tránh ra. Bây giờ chúng ta sẽ đi gặp Henrik rồi. Lâu quá rồi chưa vào game nữa. Mấy hôm nay không có thời gian làm nội dung nữa anh em ạ. Giờ đi. Lâu quá không chơi. Để bỏ lâu quá không up video kênh bị blur video á. Đoạn này chắc bỏ qua một đoạn nha. Từ khi mình mà mod cái bản mod ray tracing của con game này đấy. Nhìn vào buổi tối thì nó cũng khá là sặc sỡ hơn nhiều á. Chứ chơi cái bản mặc định thì thấy nó trời tối ôm thì nhìn nó xấu hôi, xấu kinh khủng á. Mấy cái lá này chắc là lấy được đi. Mà không, mình chả biết công dụng của nó để làm cái gì. Thôi thì ngựa nhanh cái đã. Come on. Chạy nhanh đi, làm sao đấy. Air strange. À đây rồi. Dropping into a deep cellar Cái on a hàng hot day. Henrik. And the mist. Ủa xuống ngựa sao vậy? À xuống ngựa nhấn E. Cái ông này. Con chó này. Có chuyện gì ở đây? Sao John, leave me be, whoever sao khu you vực is. này mình cảm thấy cứ như là bị đóng băng thế nhỉ? Calm down. It's over. Bình tĩnh đi, mọi chuyện kết thúc rồi. Dùng phép lên thằng này để nó bình tĩnh lại đi. Aye, it's over. All's past, never to be restored. I'll not forget that ever. Đoạn này quá rõ ràng rồi. Bọn quay Hành đã đến Looking trước for a mình man một bước. named Hendrik, supposed to live in this village. Thì Henrik nó sống trong ngôi làng này đây. No longer. They nabbed him in that hut. If you'd have heard the cries, sir. If Nó bị you'd have tội heard quay how a Hành man giết chết can rồi. scream, how he can suffer. Kể nghe một chuyện đi. Tell me what happened here, step by step. They took him all. Rồi bây giờ bắt đầu kể lại nè. Về cái chết của thằng Henrik thì The đây. sun was waning, see. Mặt trời sắp xuống núi và bầu trời rạng giọt đỏ thẫm màu Thought to máu. myself, strange. The toads, I cannot hear them.
Đây, tụi quay hình đến rồi đấy. Không biết là trước mình chơi đến đoạn này rồi mình không biết là tụi nó đến đây giết thằng Henry, không biết là có đốt phá làng mạc đây không nhỉ? Đây, tụi quay hình đây. Mấy này như kiểu là dịch chuyển từ một cổng không gian khác đến vậy. Saved terror through and through. Hendrik screamed, then he begged. By the end, he could do naught but moan. Ok. Không phải giết mỗi thằng Henry đâu, nhưng mà tụi nó đốt phá luôn cả làng mạc cả. Nhìn người dân kìa, đau khổ tột độ luôn. Má ác vậy. Nó giết người không gớm tay luôn á. Đây rồi, đây là thủ lĩnh rồi. Nỗi khủng khiếp đó không kéo dài lâu, nhưng cả ngôi làng bị đóng băng giữa trời đông. Không, tôi sẽ không giờ bước đi vào đó nữa. Không bao giờ. Tạm biệt. Chúc tâm hồn anh được thanh thản. Mấy cái thằng bò tụi quay hình nó giết, kiểu như là nó giết cái thằng Henry ấy, là để bịt đầu mối đó mà. Đây là thi thể của thằng Henry đây. Ông mày vẫn còn không đem thiêu quỷ đi nha. Xét người xem, lục cái quần của nó trước đi. Như thể bị phơi khô giữa mùa đông. Thì cái này bị lâu mà. Có khi có gì đó trong áo chẽn. Áo chẽn là áo gì nhỉ? Damn, he's cold as ice. Nothing here. Anh ta có giấu thứ gì trong giày không? Vậy là khúc này phải đi tìm manh mối nè, để xem cái thằng Henry có bỏ để lại cái gì không. Đây là một cái manh mối hoặc là một cái mật mã gì nữa không? Giờ là khám sát căn nhà nè. Ở đây hình như có một cái đường đi xuống đây nè. There's a draft. Gotta be a space under this Đấy, rubble. chắc có tầng hầm đây nè. Guess I should do some cleaning. Mình phải dọn dẹp một chút. Đây, tầng hầm đây. Mở ra. What? Trời ơi, sao cứ nhấn hoài mà không được á. Đây cái lá thư vậy. Ở sao đoạn này không dịch nè. Rồi manh mối rồi. Valuables left unlocked on display, almost. Lost his mind or... Một cái manh mối. Interesting. Ủa vậy thôi hả? Vậy là hết dữ chưa? Manh mối nó còn nữa không? Một cái lọ không. Leo thang, nhấn E. Chơi Assassin's Creed quen quá, qua phần này nó hơi... Ủa? Hình như mình còn thiếu thứ gì nữa. Leo xuống lại xem. Là trong này. Một quyển sổ. Hoàn trả cho một bao ngũ cốc số tiền nợ của một chuyến hạng đá. Henry đang giả mạo là một thương nhân. What's this? Notes among the ledger entries. Clever. Interesting headings. Missing and wanted. Subject appeared in Skellige. Also cited in Novigrad. Appearance unchanged.
Ashen hair, scar on her face. Tóc Avoids màu contact tro, with vết others. sẹo trên mặt. Đây là thông tin của Ciri rồi. So-called Nam baron tước hosted tự phong subject chiêu at his đãi castle. đối Or should tượng I say, trong lâu đài của illegally mình. appropriated Phải fort. nói là pháo đài Reason chiếm đóng. unknown. Talk to Baron at Crow's Perch. Nói chuyện với Nam tước trong lâu đài Ropet. Cái gì? Cái đây cũng là một cái đầu mối nữa nè. Đụng độ với một Clashed with a phù witch. thủy. Subject Mục landed tiêu in đi swamp. vào Encountered a khu đầm witch. lầy. Conflict ensued. Hình như phù Cause thủy unknown. này là Find the tên witch. là Talk to the Keria hả? peasantry. Village of Midcops. Keria, cô ta đang sống ở cái ngôi làng Midcop ấy. Caution advised. I'm being observed. Tôi đang bị Don't theo know dõi by không whom biết or why. bởi ai với lý do tại Unsettling sao. signs. Lý do rất đáng ngại. Đấy, Dog đây ran là off. tội oai hành đấy. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. Đấy. Đó là hết đầu Somehow mối they rồi. learned Hendrik was looking for Ciri. Thus Ok, the bây giờ torture. vậy là game nó sẽ Too cho late. My only cho chúng leads, ta những đầu mối Baron, mình vừa tìm some được đây. witch. Damn. Đây thì trước đấy, bây giờ có đầu mối rồi, đi đến gặp cái ông Nam tước trong cái tòa lâu đài của ổng ấy. Và bây giờ sau đó chúng ta sẽ làm một cái chuỗi nhiệm vụ cho ông Nam tước này. Rồi, lên nào, lên ngựa nào. Chạy nhanh lên. Có đoạn nào dịch chuyển đi đến tòa lâu đài đúng không nhỉ? Yeah, thế là không có rồi. Đương nhiên là chúng ta sẽ phi ngựa. Chung xin lỗi mấy anh em nha. Mấy hôm nay thì chung thời gian mình cũng không có nhiều, cho nên là nội dung video ra thì nó cũng không có đều. Bỏ kênh lâu quá kênh nó cũng bị lốp nữa. Ta ta ta. Kill if you love the gods! Đây, đoạn này đánh nhau nè. Go for the horse! Không biết có cái ai cầm gì trên đó không? Cái gì vậy đây? Cái gì vậy? Kill if you... Ủa mẹ, chặt nó là làm đôi luôn. Ủa? Có cái ai cầm cái thanh kiếm ở đây là như nào vậy? Đây nè. À, cái rương à. Mang sơ đồ tác chế tác vật phẩm đến chỗ họ rèn kiếm hoặc giáp để họ chế tác đồ. Nhưng mấy cái này cũng không quan trọng lắm đâu. Ê ê ê ê. Mới đi một đoạn rồi mà đã đến được tòa lâu đài ông Nam Tước đây. Nhưng mà cái này nhìn cũng không giống cái tòa lâu đài lắm đâu anh em à. Nhìn nó y chang một cái tòa lâu đài mà trong một cái ngôi làng. Kiểu như là trong ngôi làng này có một cái lâu đài. Nói vậy á. Thì tòa lâu đài của ông Nam Tước trong này đây. Gọi là tòa lâu đài cũng không đúng. Đây như một ngôi làng vậy mà. Đoạn này đương nhiên là đi ngựa không được rồi. Sau đó chúng ta sẽ đi bộ vào đây. Halt! Baron home. Nam Tước có nhà không? Depends who's asking. Còn tùy A do ai đang witcher. hỏi chứ. Một quýt Want chờ to talk to him. muốn nói chuyện với ông ta. Yeah. And I want to plow with the lovely Queen Cero. Seen this man before. Trước đây Been at the từng gặp cái này. crossroads. Quán trọ ngã You ba was there đường. not so long ago. Vừa ở cách đó không lâu. Thought you were supposed to go your separate way, nice and all. À, ủa cái thằng Khứa này nó gặp It led mình me ở quán here. trọ ngã ba Gotta đường talk như to the nào? Baron. Oh, aye? What about?
Something important. Nhưng His mình ears không mới được only. nghe. Rồi tụi bay có cho coi vô. Aldrin, let him in. If he makes any trouble, well, Ồ, vậy là thằng này nó cũng biết một số thông tin về mình đấy. open the gate. Sergeants, Ardle, Witcher, to see the Baron. Don't want no disturbances. That clear? What do you think? Thế anh nghĩ sao? Thằng này là ai đây? Tìm năm tước. Guard called you a sergeant. You a Temerian soldier? Not your concern, mate. Deserter. Temerian army don't exist, no. Rèn kiếm chứ nữa. Oi, where the fuck are you going? Ủa giúp gì được gì đây? Gian hàng Wouldn't có cái mind gì? a look at your stock. Đương nhiên là xem hàng của ổng cái đó. Thông tin bot. Ủa? Mua trước đi. Vậy hết à? Mua thêm mấy cái cục thổi nè. Thôi, cáo từ. Thì phòng của ông Nam Tước thì ở đâu khu vực trong này nè. Đi vào đây một đoạn nữa. Giờ anh em sẽ thấy rồi. Mài kiếm cái đã. Sử dụng bằng sửa giáp. Ok, cái này hiểu rồi. Nothing here for you. Nothing here for you. Ở đây chẳng có gì cho ông. Nothing here for you. Tôi chỉ gặp ông Nam Tước không Nothing à. here for you. Your mate split the loot between them long ago. At least that's what I would have done. And you, shut it now. Save your strength. Die with some dignity. Đây hình như là ổng đang ở trong cái khu vườn thì phải. Emphysema. Now those were balls. Attended a few, me and my Annie. How we danced, how we twirled. Ha ha ha! Ooh! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey! Mấy cái ông này như Enough. bị I tăng don't động care rồi. how you do it, but the deliveries must be weekly. Won't you stay for tea? No. Besides, you've another guest. Hơn nữa ông có khách đang đợi. Đồ, thằng lính này cũng tinh tế nha. Look at that. Anh Didn't hai even đấy. stay Ở for lại uống tea. trà cũng không chịu. In spite of all that blabbering about how cultured the nation is. Rumors rarely find confirmation in reality, especially the ones about foreigners. Right you are. I I'm know who you are. Ta biết anh là ai. Believe I Và also ta cũng know biết lý why do you've anh come. tới đây. Hay We'll nhỉ? talk inside. Chúng ta vào trong nói chuyện luôn à. Ồ, mau lẹ đấy. Đã phải lằng nhằng. Make yourself at home. Cứ tự nhiên. Thôi nhưng mà vào hẳn vấn đề Hey, chính where luôn đi. to put the bloody vodka? Ah, there it is. A snifter. Một hộp chứ. Được. Why not? Ha! A man after my own heart. With Foltest. Dù sao ông này cũng mời mình một chai vodka thì Bloody ok. hell. Who's a loyal Chấp nhận Temerian đấy. to drink to Việc these gì đâu days? mà phải ngại. Himself and his company? Good enough. To the matter Uống at xong còn hand, dằn cốc nữa chứ. I'm Philip Stranger. Ta là Now the Philip Blobtids round Stranger. here call me the Bloody Baron. Geralt of Rivia. Blobtids call me the Butcher of Blaviken. I said already, I know who you are. Truth be Thôi told, cứ it's gọi the ông này only là reason Nam we're Tước đi nha. talking. How do you like it here in Velen? Anh thích dùng pha len này chứ. Nói sao nhỉ? Nói I thực tế đi. don't. Swamps, bogs, marshes everywhere. Exactly. Exactly. Chính xác.
Someone loses Nếu their có way người bị around lạc here, ở vùng này thì rất becomes khó damn để tìm hard ra to được. find. What are you getting at? Ý ông là sao? Many have lost loved ones here. Có Some their người mất wives, vợ, có người mất others con their daughters. gái. What's that supposed to mean? That a threat? Aye, not as clever as I suspected you'd be. Không được khôn ngoan như ta tưởng. No, it's no threat. I'll spell it out for you. I know who you're looking for. She showed up some time ago, exhausted, Kiệt sức, wounded, bị thương. and stinking Họ like hái a nhìn có soaked hound cho after chó a săn hard hunt. sao ướt đẫm sau một cuộc đi săn vất vả. Later, I learned she'd come from the swamp. Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village. Đây Ciri đây. Đoạn này mình nghĩ là chắc nhập gia vào Ciri rồi. Đây là lúc mà Ciri bị tội quay Hành nó giấy, nó truy đuổi phải. Đây nhập gia vào Ciri đây. That was close. Let's leave this place. Bên Ciri thì có một cái kỹ năng rất là hay anh em à. Một cái phép tốc biến anh em à. Một đứa trẻ trên cây kia kìa. You can calm down. Em có thể xuống được đấy. Hello there. Are you lost? A little, I guess. Are you? Yes. Though also just a little. Does that mean Đấy you know nghĩa which way là to go? chị biết phải đi theo đường nào. Not quite. Not Cũng yet. không hẳn. But I'm sure we'll find the way if we set off together. Nhưng chưa chắc chúng ta What tìm được happened đường to khi đi cùng nhau. This? It's nothing. Sao em lại ở đây? How did you wind up here? My father brought me. Told me to follow the trail of treats and eat my fill. He said he would wait. So I started down the trail. Then I saw a butterfly, and I ran to catch it, and I lost my way. Your father, why did he have you follow the trail of treats? Do you know? Because we had nap to break our fast with. I don't understand. Nhà không có gì He ra. was naughty. Broke a jug. Spilled all our milk. Your parents must have been angry. Mother said I should be spanked. But father said wouldn't do no good. Too many mouths to feed anyway. Sending me down the trail Okay. of treats. That would solve things. Con bé này làm đổ hết bình sữa cho nên là kiểu như là gia đình lại bắt con bé kiểu như để con nhỏ này đi theo con đường kẹo You ngọt, and kiểu như your đi father. kiếm ăn ấy. When did you leave home? This morning, And did the sun warm your face or your back? it warmed my back. So we must go east. Come, I'll walk you home. Đi nào chị sẽ dẫn em về Explain to nhà. your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his pack. Vua sói hả? No kings among wolves. These have one. And you've seen him? Yes, I mean, no. From behind a tree. He was huge, with giant eyes and great fangs, and he was terribly, disgustingly horrific. Được rồi, đừng sợ. See what I've got on my back? Wolves fear it. Kings do too. Come, I'll help you up. Đi theo Red Car. Con bé này tên Red Car. Nghe tiếng chó sói kìa. Quick, hide! Đoạn này chơi sang Ciri thì kiểu như là
chưa dùng kỹ năng được đâu anh em ạ. Cho nên là kiểu như là cái phần cơm bắt bên Ciri hiện tại thì cũng đang kiểu như là không có cơ động cho lắm. Ủa đâu rồi. À đường này, cứ đi theo đường mòn nha. Look, there's something there. Có thứ gì đằng kia kìa. Một cái thi thể. Wait here. Don't come any closer. But... No buts. Stay here. I must see something. Khám xét cái thi thể này đã. Bloodshot, but still moist. He died recently. Đầu sao? Đầu, ngực, mắt, bụng, chân, cẳng, tay, chân. Clear through his tongue. Immense pain before death. Nói vậy là cực kỳ đau đớn trước khi chết hả? Kinh vậy. His chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. Something picked him up and threw him against the tree. Chân sao? Something tore his leg off. No, gnawed it off. Không lẽ là đây chắc là vua sói nhỉ? Stay there and look away. What's this? Marrow's missing. Interesting. Bụng. Let's see. His liver's gone. Thùng má nhìn kinh vậy. Why are you digging through his belly? Would you mind making certain your laces are tied? Ổng kết. The Wolf King's no fantasy, it seems. Except he's a werewolf. What happened to him? He had a fall. I bet. The Wolf King got Em him. đoán là vua sói đã tóm được anh ta. When did children get so smart? What will we do when the Wolf King Chứ finds làm us? sao mà bị ngã mà lại thành ra hình dạng như thế này. But I can make a blade oil. Oil? You mean like we make from rapeseed? No, a far more special oil. Of dog tallow, wolf's bane, fool's parsley, and wolf's liver. The Wolf King will feel terrible, terrible pain. You're smart. How do you know these things? Did your father teach you? Cha chị Not my dài hả? father, my uncle. Uncle Má của Vesemir. chị. Vesemir. Giờ đi đâu đây? Thu thập cây ô liu dầu hả? Thấy cây này không? Ô liu dầu đây rồi. Lá cây ngọ tây nè. À thu thập mấy cái này để dụ cái con vua sói ra mà. Quickly! Yeah! They're gone! You can come out! Do parents often send their children out to follow the sweets? Sometimes they send their children. Đây rồi, Sometimes vậy là they đủ go chưa? themselves. Do they Vẫn chưa đủ à? No. Why would they? They've plenty to eat where the path ends. Đây rồi. Ở sao kỳ nha? This way. Through the cave. Sao thiếu gì nha? À đằng đây rồi. Mẹ cái thằng này bé này lề mề nha. I have everything. À nhầm, con bé này lề mề Now nha. for a spot where I can build a fire and brew the oil in peace. What are you doing? Greasing my blade. Bôi lên dầu kiếm. À không, thu thập mấy cái này để bôi lên dầu kiếm đây. See just how effective Uncle Vesemir's formulae are. Chứ không phải là dụ vua sói ra. Ôi mẹ, cái phần bay nhảy để nhìn ảo ma nha. Nhìn bay cao thật sự ấy. Cảm giác thôi nha. Chứ thật ra nhìn bay có một bay lên có một tí thôi.
Chắc là đi đến đây là hết đường rồi. Cái đệt mẹ cái thằng kia đi, con bé này đi nhanh lên xem nào. Đường nào ấy? À đường này à. Vào cái hang nè. It's a bit dark. Afraid? Are you? Gặp nguyên con vua sói trong này đây. What? The Wolf King, now do you believe me? I do. Hide! Đây, bây giờ chúng ta có phép tốc biến rồi đấy. Đây, ảo chưa? Thôi, để không mất thời gian thì thế cho nhanh. Rồi lăn lộn quằn quại. Boy, you really give him a drubbing. Never seen anything like it. Girl, you can come out now. Come on. Bọn con tìm thấy một cái xác trong rừng. You're lucky we came this way. Found someone far less fortunate in the forest. Must be. Chắc là Jaren nè. We was returning from Midcops when the brute Lúc đó attacked. tôi đang trở về từ I Midcops managed to flee. thì but con quái đó tấn công. Yaren, The little one. No details. Giờ là Midcops gần khu vực của người của Áo thôi. Người phù thủy tên là Ciri. You have bandages at home. Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not. Xà bông hay còn. My lord, he's a Mẹ không biết powerful man. cái thời đại này ví dụ như bị như vậy mà vệ sinh bằng dung dịch xà bông hay là cồn thì Lead us to your lord. mình thấy cũng hên xui nha. Có thể lên cơn bệnh dại bất cứ lúc nào ấy. Rồi, và lên phía bắc Temeria. Đấy, ăn uống no sai chưa? Ở đây hình như cái nhà của ông Năm Tước đấy mà. Just who do you think you brought me, man? That's not my daughter. Đó không phải là con gái ta. Còn bé gái sao? Damn it. I Cũng think không I know phải. my own child. Well, might not be yours, the older one, but you've got to admit the likeness. That's downright striking. So, any chance for that reward? You'll not see one fucking copper. Get out before I set my Cút hands ra on you. ngoài đi trước khi cho sói cắn chết mày. So, stew any good? Thế món thịt hầm ngon. Thank you. I'd not eaten in. Clear to see. I'm pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten. And you could do with some sleep. Ồ, tính ra ông Năm Tước này In the cũng nook tốt behind bụng the nha. hearth. You in the guest room opposite the kitchen. Thank you. Shh. Eat now. We'll speak Ăn đi, once chúng you've ta rested. sẽ nói chuyện sau khi cô ngủ dậy. Rồi hết rồi đấy. Một đoạn hồi ức So I ordered thật my là men dài. to watch her and left her to rest. And? A topic for another Chuyện đó time. để khi khác. Chuyện đó để khi khác hả? Redka. The Hỏi little thằng girl who showed Redka up đi. here with Ciri. What happened to her? Gretka. She's safe and sound. Helps out in the kitchen. Ciri told me of the girl's parents, what they decided. Chúng ta sẽ So không đưa I con bé về decided nhà nữa. not to send the lass home. She's fed here. A roof over a warm corner she calls her own. She wants for nothing. Dù sao ông này cũng tốt What bụng mà. happened to Ciri? I've told Thì you sẽ ra already. Ciri. A topic for another time. Chuyện đó để khi khác hả? Take it you won't give me this information for free. Đây là một cuộc giao dịch Sharp đấy. you are. Mà đấy, I regret your loss. Commiserate. But you see, nhưng trùng it hợp so là vợ và happens con my gái wife ta and cũng mất tích. daughter are missing as Hiểu well. rồi, giờ phải là tìm tung tích vợ và con I propose vợ ông này và an con gái. exchange.
Trên đời này làm gì có một cái gì đó là miễn phí đâu, làm gì có bữa ăn nào là miễn phí đâu. Làm sao tin được không đây? Nên hỏi sâu vào vấn đề luôn. None whatsoever. Only my word. Chỉ có lời hứa. Thôi được rồi. Fine. Vào việc luôn đi. Find your family, but then you'll give me every bit of information you have. You have my word. Ta hứa. God, this man's Người này under đều my bảo hộ, protection. không ai lật lòng No phiền anh one's to ta. bother him Dù in chỉ một any chút. way. Nhìn mặt này giống cái thằng ba sim trong Ciri phần Fahala Treat nha. it as a token of my good faith. When do you see them last? Là thấy ông lần cuối thấy họ khi như nào? As if whisked away by shadows. What do you mean vanished? Yên mất là ý ông là sao? Precisely that. I Một awoke vài one sáng ta morning thức to dậy find them gone. và phát hiện ra họ đã biến mất. Tìm kiếm chưa? You try to search for them? Sent men out right away, but they're not suited to it. It's one thing to rip up floorboards in search of a peasant's last sack of grain. Finding a living person, they just don't know how. Besides, Velen's naught but swamps and marshy woodland. Plenty of hard to find nooks. If you're looking to hide someone, this is the place. Có cái hầu nào không? Maybe they were kidnapped. Got any enemies? None worth mentioning. Chẳng đáng nhắc tới. Chỉ có vài thằng dơ dẫn, vài tên nông dân cáo giận. Đây cũng không có. Vậy là không có kẻ thù rồi. Gần đây có nhận thấy điều gì bất thường? Các nông dân đang phàn nàn với một con quái vật đã giết chết dã man một cô gái bên cạnh giếng, trước khi nó từng nuốt sống một cô gái khác. Chuyện xảy ra ở Velen. Anna là vợ ông này, Tamara là con gái của ông này. Lính của ông có bao giờ vừa làm phiền họ không? This place must be hard to be the only two women here. This place? What do you mean? I wanted for nothing. Đúng rồi. Lính lát làm sao mà dám động chạm đến đến vợ của chỉ huy cấp cao chứ. Lính của ta một luôn khốn nạn nhưng chúng biết không ý phận. Đấy, làm sao mà dám được chứ. Rồi, cần thêm thông tin nữa đi. Nói chung game đến đoạn nào chơi mình chơi đoạn đấy thôi. Có thông tin hay không thì dẫn làm nhiệm vụ thì sẽ biết mà. I do. Có à? Then let me work. Ok, let me work. But I shall go with you. The doors are locked. Trước tiên là chắc là phải điều tra cái căn phòng vợ của Nam Tước ở. Nhưng mà đéo biết là phòng nào đây. Đây à. Giờ có cái con mẹ gì đây đâu mà. Thư gửi Tamara. Cái này chắc cũng không quan trọng lắm đâu. Mà mình cũng chả rảnh mình đọc hết bức thư này đâu. Cửa là bị kẹt ha. Dùng giác quan Witcher tìm kiếm căn phòng. Không biết là cái này ở trên hay là ở dưới đây. Mình nghĩ chắc là ở dưới rồi, phòng dưới rồi. Phần dưới. Mở cửa ra. Đây có cái gì nè. Chắc đất có cái gì quan trọng luôn. Ủa. À cái thớ thịt à.
bị mổ bụng ra, mình cứ tưởng là có cái dấu vết gì á. Vậy là Ciri ở đây, phòng của Ciri đây. Cái gì đây? A spinning top, Gretka's toy. Một con quay. Kho chứa cất hầm đồ mà. Ciri must have used these. Looks like she left in a hurry. The Natural Obscurity of Curses by Lydia van Bredevoort. Where'd Ciri get this? Philip và Anna. Thôi ai đâu mà đọc ha. Nhiệm vụ cập nhật hả? Căn phòng của Ciri. Ciri room. Coi đúng rồi, còn sót cái gì nữa không? Điều tra cho kỹ đã. Lỡ có sót cái gì rồi quay lại. Ủa? Đây. I am. And you're Geralt. Vậy là nhà chắc là Zero. A medallion shaped like a wolf. Ciri told me about you. Còn nói gì nữa không? You and Ciri talked a bit, didn't you? We did. Did she say where she was going, or what she came here to look for? She said she was looking for you and a sorceress. But you're here, so I guess đang she tìm didn't ngài find và you. một nữ pháp sư. Nữ pháp sư đó tên là Ciri. Thì chắc một vài tập nữa thì chúng ta sẽ biết thôi. Bạn nào đó? Ciri wanted to help a friend. Any idea who it was? What do you mean who? Our friend. She said he was in trouble and that she had to save him. Hai món đồ chơi trong phòng của Ciri. Look familiar. Một con quay. My top. Where'd you find it? Nghe tìm nó đâu? Trong phòng We play Ciri. in our room sometimes. I was sad one day and Ciri carved it for Thật me. tiếc là chị ấy phải rời đi. Such a shame she had to leave. Có lên cấp à? Cháu có biết giờ Ciri ra đâu không? Ngay mà. Dạ biến mất rồi. Ngày nay cứ bỏ Ciri đi rồi. Cháu không hỏi Ciri là ông ấy là Ciri đi đâu à? But Ciri left me a gift. A gift? Yes, this. A green stone. Một viên đá xanh. Beautiful as gifts go. Hide it well. Với Don't nó show it cẩn to thận anyone. và đừng đưa It's cho ai worth a xem. lot. Nó đáng giá lắm đấy. Bảo trọng. Thanks, Gretka. Have fun. But I'm not playing. I'm helping. Được chưa? Còn thiếu cái gì nữa không? Ủa, ở đây có cái dấu gì đây? Em hiểu kỹ đã. Thằng này làm gì vậy? Nhìn vẻ mặt bầm trợn nha. Hay là ở tầng dưới nữa. Đi xuống tầng dưới phát sinh. Bring out the gimp. Think the gimp's sleeping. Well, guess you'll just have to go wake him up now, won't you? Có thông tin gì không? Đéo có. Đường này ra đi đâu đây? Đây là dưới tầng hầm này. À, thông tin là nó hiện ở trên nè. Ok. À, đây là ở trên. Dò xét căn phòng này xem nè. Đây có thông tin gì không nha? Cái gì? Yêu cầu của người nếp gáp là cái gì? Rồi cái này để up lên video thì mình bao video lại rồi mình xem lại anh em. Chứ ai đâu mà mình nói chung cũng không có kiên nhẫn để đọc lắm đâu. Đây biết. À đây, ở đây có manh mối này. Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. Ủa, con búp bê mà đâm kim vô y như cung ăn thông nha. Đây còn con mẹ nữa.
Xem xét hoài mà chả thấy. Incense. Nhang là một chìa khóa cũ. Không biết để mở cái gì. Anise. Gần Sandalwood. đây à? And something else. Có không có? Đây. Để theo cái làn khói này cái đã. Little prick. Để xem nó dẫn đi đâu. Cái làn khói này dẫn mình đi đâu đây? Cái làn khói này dẫn đi đâu đây? À đây rồi. Bắt xét luyện kim cái gì đây? Ở đây là cái một lời cầu nguyện á. Ngọn lửa dính hằng làm sáng lòng chúng con. Cái gì? Cho mẹ con sức khỏe, trừng phạt cha con. Hãy giúp con hoàn thành sứ mệnh của mình. Ủa là sao? Vậy là cái ông Nam Cước này có làm gì có lỗi không đây? The eternal fires made it to Velen. Ông Nam Cước này chắc là có liên quan gì đến rục rịch gia đình đây. Rồi, đi lên tầng trên cái nè. Xem xét manh mối tiếp. Có nhiều manh mối nha. Ủa, tầng trên nữa. Ok, đi lên thêm một tầng nữa. Thế là xong đấy, đây là tầng trệt rồi đấy. Đây, phò được rồi. Wooden candlestick. Cha đến Stem's bằng gỗ. broken. Để bị hỏng. Đây không biết còn thông tin gì nữa không? Một cái bình. Fresh Một cái bình flowers. bông. He expects them to return any minute. Takes hope. Ô. Cắm bông tươi vào cái bình nè. Để khi người vợ về thì người vợ thấy sẽ bất ngờ lắm mà. Walls a different color. Tường có màu Something khá used to hang here. sắc khác. That Bức painting. tranh đó có vẻ đúng Right kích thước. size. Bức tranh gì ấy? Tôi có thấy bức tranh nào đâu. Đây một cái gì đây? Cũng là một The bức Baron tranh. and his wife. Look happy enough. Cũng trông hạnh phúc đấy. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. Có một cái gì And đó trong what's on này. the other side? Một cái lỗ bên trong bức tường. It gets interesting. Piece of wood looks like the stem of that candlestick. Một cái No miếng gỗ coincidence trong như there. để giá cắm tháp. Fight might have happened here. I'll look Rồi for một vụ clues. ẩu đả đây. Và ai đó đã ngụy trang cái bức tranh này lên để che lại cái lỗ này. Walls a different color. Thôi. Something used to hang here. Cái này manh mối này xem rồi. That painting. Right size. Rest of the candlestick. And wine Có stains. người đập vỡ chai rượu. Somebody smashed a bottle. From Toussaint. Yeah. Hervelouse. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. Đâu rồi? À, cái dấu của mùi rượu đây. Get out of my sight. Đi theo nó thôi. Damn. Trail breaks off. Bùa hộ Could mệnh. find something else. Spruce wood. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Còn cái đéo nữa Much không? else here. Thế là xong rồi đấy. Bộ manh mối tôi đã tìm được rồi đấy. Poking around. Được rồi chưa? Rồi, cứ có Found a bao nhiêu doll thì cứ in nói hết đi. Tamara's room. Một Tell me con búp about bê it. Tamara. What could possibly be so interesting about a doll, Witcher? Looks like it might have been used for some sort of black magic. Where'd Tamara get it? Black magic? Are you balmy? I made it for her. She was 4, perhaps 5 winters old. We were in Vizima on market day, and she saw the sorceress, Thấy nữ pháp sư trên Insisted Trish she must Marigold. have a doll just like Marigold. her. Couldn't afford a thing of that sort. Đây Trish so Marigold I cũng là made the tình doll nhân with của my own hands. Zero ấy.
This is Triss. No offense, but not great with your hands, are you? Why don't you take some wooden rags, see what image of a grown woman you can come up with? Vậy là đúng là Triss rồi. Chuyện này có liên quan gì đến con Triss đây? Know anything about that? A fight? What are you talking about? Someone was attacked. Probably your wife or daughter. Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick. Missed the attacker. Punctured the wall instead. They tussled too. I don't know Ta không nothing biết about về this. chuyện này đêm đó. Ta That sang night, cướp. I was drunk. Không nhớ gì hết. Don't remember a thing. They were gone by the time I awoke. Vậy là nhiều khi ông này nhậu say xỉn rồi sau đó gây gỗ với vợ đấy. Those bastards if they'd seen anything, heard anything. Nothing, not a one of them. Ai đó để đổ rượu trên sàn Whole nhà. landing smells of wine. Tell me anything about that? One of the lads must be. Lushes one and all. Give your men air valoose. Theo mình nghĩ hiện lại cũng có thể là không phải do năm trước, mà là do vợ của ông này dàn dựng lên một vụ kiểu như một vụ ẩu đả vậy. Đấy là theo cách mình suy luận ha. Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? Nhưng mà vì lý do nào đó vợ ông năm trước bỏ ông đi thì mình cũng không rõ cho lắm. Đó là chơi thêm một đoạn nữa thì mình mới biết được. She's only recently arrived. If Anna were to see someone, she'd choose the peller, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. Rồi cô đi gặp thầy Đông đi. Want to have a chat with this peller. Fair warning, he's a hard man to talk to. Cảnh báo trước khó mà nói chuyện được cùng lỡ. Ngày xưa lão từng giết cha mình bằng một cây rìu rồi quá điên. Not really interested in his hobbies. Just want to ask about the amulet. Chỉ hỏi về tấm bùa thôi. Cái hỏi về tấm bùa thì mọi chuyện sẽ sáng tỏ rồi mà. Mẹ cô lính con bị ngạt mũi à. Nghe tiếng của nó sụt xịt lỗ mũi này. Went to the village for the levy, and that one hard banged the lass. So the bloody baron ripped him a new one. Mấy cái gọi cáo thị gì đây. Ôi cứ lấy hết đi. Bây giờ thì gọi ngựa. À đúng rồi, con ngựa không có đi vào cái cửa hầm này được. Phi nhanh đi đã. Cố mà tìm ra vợ chồng của ông Nam Tước rồi sau đó thì mới biết được thông tin của Ciri đi đến đâu nữa. Quá là một chặng đường dài trong trên là gian nan. Ô mà đi ngang mấy vũng nước mà nó văng lên rồi văng lên cả màn hình của mình luôn. Đây này, xem lại nè. Đấy. Ok, có một cái side quest phụ nhưng mà thôi, không quan tâm lắm, để sau đi. Bây giờ là ông thầy đồng. Ông ở đâu đây? Hình như là sâu đi đâu mà vô rừng này. À, chắc đây rồi. Want to talk to the peller? Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. Con này phải lên cấp 2 hả? What do you want from him? Mày muốn gì từ mấy? And that is? He done conjured auguries. Said something evil had made its nest in Edric's bowels. Told Edric to eat rowan berries, lots of them. Ever since Edric's lived in the outhouse. And he's got hardened pustules all over him.
Sửa chữa cho Eric hả? Maybe Thôi, we can make a deal. We'll not plough in bargain with no one. Vengeance. That's what we want. thôi, Just so happens I need the Peller alive. So if you agree thôi to cứ leave it là alone làm for việc good, trong ôn hòa I'm một willing tí to anh tell em. you how to help Giải quyết Edric. trong nó ôn hòa tí. Well, all in all, Yes or no? Có hay không đây? fine. Let's hear it. A tea of mullein leaves for his Một cốc belly trà and từ cover lá his cây, boils with mallow. đạn phổi cho A dạ few dày anh days ta, may be good as new. và đắp mụn cho anh ta. Noted. But if it don't work, Nếu we'll be không back. có hiệu quả bọn ta sẽ quay lại. Move out, boys. Đi thôi các anh em. Đây, giải quyết trong ôn hòa thôi. Đâu phải lúc nào cũng Gotta dùng vũ wonder lực about là a man chính who đâu. could get Edric's friends all worked up. Hey, anybody home? Này, có ai nhà không đây? Open up, it's safe now. Mở cửa ra đi an toàn hả? Devils. Who do they bring? What seek ye? I need your help. Ở cổng nhóc. A man, nay a wolf, grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. Đây là ông thầy đồng nè. Khu vực này không phải khu vực Midcop không nhỉ? Nếu mà đúng là khu vực Midcop thì đây là ông thầy đồng rồi. Ông thầy đồng ở khu vực Midcop. Mình hình như hồi nãy là mình cũng không biết được là... À đúng rồi, thầy đồng chứ không phải là phù thủy anh em à. Thầy đồng khác, phù thủy khác. Recognize this? Thầy đồng là Made thầy of cúng á. spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce Cỏ sprinkled tươi with từ goat's cây blood dân sam được and tẩm máu tempered dê with rồi an được incense xông of hương earth, khói smoke and juniper và đốt cây bách for sầu Anna, làm cho to anh protect her. để bảo vệ bà ấy. Ông làm ra nó à? You make the amulet? Aye, sure 'twas the Peller. After the way of his forefathers over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to Bảo protect vệ là her. bảo vệ cái gì? From what? Oh, the besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Old magic born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? 'Tis not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Peller could do. Anna and her daughter are missing. Know where they are? Không biết họ đâu. No, nay. Peller Không. don't know. Thầy không biết. But the spirits could know. The Peller will augur, the spirits ask. Rồi, ông này Spirits. sẽ làm phương Fine thức with me. gọi hồn rồi. Long as I know where to look, where to find them. Lost, must be found. Princess! None better than Princess for finding things. Princess? Which princess? Princess, my goat! Công chúa, She's con fled. dê của ta. Ô, đệt, con dê á. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? Without the goat, impossible. No goat, won't work. Con dê mà cũng có liên quan đến tâm linh nè. Will you help me if I bring the goat back? Lắm chuyện á nha. Princess, where have you got to, girl? Thôi để tôi đi tìm cho ông được chưa? Fine. I'll get your goat. The bell, the little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. Up for a while. Cái chuông hả? Tiếng chuông reo. Beware of Giờ ông wild này đưa cho mình cái chuông strawberries. này. Raspberries too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out Phải qua for 'em. dại nguy hiểm ngang quái thú á. À, lắc chuông nè. Con dê hình như là nằm bên đoạn bên này phải. Đâu rồi? There Là you nghe tiếng are. con dê. Come on, let's go see the Peller. This way, Your Grace. Should have guessed as much. What's a witcher compared to a patch of wild strawberries? Ok, đi thì cứ nói chung cứ né mấy cái cây thực vật ra đã.
Đến đây nhanh. Ôi mẹ, đặt con tên con dê là công chúa. Phải cái nồi. Rồi mày đi đến đây nhanh xem nào. Cái đẹp phiền phức đó nha. Ở sau đoạn này khó nha. Bảo vệ con dê hả? Ok chưa? Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Đi nào. You're no roach, but I bet we could be friends in time. You've got that all-important quality every roach has to have. You don't talk much. Ôi trời ơi. Đấy. Bây giờ đi về được chưa? Princess, flee not from the pillar for their own. Xong rồi đấy. Bố khỉ. Bây giờ gọi đem con dê này để về để ông này ông này chuẩn bị phương thức gọi hồn. Sao đây? Vào việc được chưa đây? Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamara, they might be in danger. The White Wolf helped the Peller, and so the Peller shall help him. Blood. We need blood. A living being. Không biết làm cái trò gì con này. Fine. Be right back. Dắt sữa. Sữa dê. Máu của một con chuột. Con chuột này. Rải cái gì xuống đây? Rồi rải sữa dê xuống. Máu động vật. Không ở đây. Họ đi cả rồi. Chỉ là một đứa bé. Thấy máu nhưng mà máu của một đứa bé. Đứa bé này cần được sống nhưng vẫn chưa chết. Cần được sống nhưng vẫn chưa chết. It's over. Is that it? Có vậy hả trời? That is it. Spirits had nothing more to say? Like where they went or where they are now? You came for an augury, and augur I did. They're gone. The child remains. Bị ai bắt ta? Mentioned a child. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? Anna đã có thai. She was. And she miscarried. Nhưng cô ấy bị sảy thai. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps. Or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. Thì đây là một cái vấn đề cũng hơi bị nhức nhối ở đây. Thì Anna cũng đã từng là có thai. Sau đó hình như là bị sảy thai hay sao ấy. Sau đó bị sảy thai nhưng mà mình nhớ là bị sinh ra xong đã bị chết rồi mà. Chết và sau đó không được chôn cất kỹ thì biến thành một con quái vật á. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage?
Foul-tempered he is, and he's a Ông fondness ta for dễ loot. nóng giận và No thích doubt rượu makes his chè nữa. temper even fouler. Did he abuse his family? Có hay When he bạo came hành to người you, nhà you không? must have noticed something. Nếu mà có Fella's thì old, near blind, but Princess came and licked her hand. nếu mà ông Nam Tước có bạo hành thì bạo hành bà vợ thì đấy cũng có thể là lý do bà rời bỏ ông Nam Tước đi. In a grave thrown, without rite or ceremony, Nhưng không có nghi thức hay tang lễ, nó đã tỉnh dậy và nó đang lang thang muốn được báo thù. Một con botling đấy. Wise wolf, catch the botchling. The botchling will help lead the wolf to the loved ones. Chuyện quá rõ ràng rồi. Blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. Tis a being cursed, and witches lift Witcher curses. giải được lời If the nguyền, white nếu wolf sói trắng can't không lift giải it, được, hãy he mang should máu của bring nó me đến its chỗ ta. blood. Blood will always find kindred blood. Tại sao ông cần máu của nó? Why do you want its blood? Blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? Nhưng mà At ông làm gì times, với a nó century đây? is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Peller. And what does the Peller do? He awaits Forefathers' Eve. Thầy đợi đến đêm của tổ tiên, trộn máu với sữa, thả mộc với chân gà mái. To reconcile the dead with the living. There shall be no Forefathers' Eve this year, but we'll find a way, all the same. Cô hãy giả lời nguyền bằng cách Heard nào of đây? one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself, though. I know you need to bury it under the threshold. And give it a name. Perform the I'm Thực hiện nghi thức, The ritual of naming. nghi thức, That's nghi an lễ elven đặt tên. custom. Đó là phong tục của người ép. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask and it will answer. Seek and it will show you the way. Ông đang đến nhắc đến đêm của tổ tiên là sao? Forefathers' Eve. Pretty old custom. Thought it had died out. Death lurks in every bog and puddle round here. Folk know they could die, their earthly matters unresolved. Then they require help, or they'll not know peace. Forefathers' Eve must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. Call them by name, appease their regrets. Only then may they depart in peace. Coi còn biết con Botlin đang ở đâu. Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies Bây giờ empty. thì vấn đề mà The Baron ought to know where that grave is. vậy là vấn đề của ông Nam Tước về bà vợ thì bà vợ bỏ ông Nam Tước này đi cũng có thể nhiều lý do chứ. Có thể là sau khi sảy thai tinh thần bà này suy sụp thì bà bỏ chồng đi. Cũng có thể sau khi sảy thai thì ông Nam Tước hay rượu chè. Không biết là có tác động vật lý với bà này không nữa. Nói chuyện với Nam Tước thì giờ về nói chuyện với Nam Tước thôi, chắc là nói chuyện về cái thai mà. Thế thì video này nó cũng dài rồi anh em. Thì mình sẽ tạm ngưng video tại đây đi. Thì cũng lâu lắm rồi mình chưa ra video, cho nên là mong anh em xem được video này thì anh em nếu thích thì hãy nhấn like, share, subscribe, đăng ký kênh nha. Ủng hộ mình để mình làm tiếp những nội dung game tiếp theo nha anh em. Thế thì bye bye.